Chào mừng các bạn đã đến channel Crypto Life. Bạn nào chưa đăng ký kênh thì cho mình xin một lượt đăng ký. Hôm nay mình muốn chia sẻ với các bạn một dự án mới tương tự như Dot và Bow đang hot. Dự án đã huy động được 4,2 triệu đô này. Link tham gia mình để ở dưới phần mô tả nha. Đầu tiên mọi người click vào đường link liên kết này. Sau khi mọi người tham gia thì nó yêu cầu là connect quý. Sau khi connect quý nó sẽ trích số lần giao dịch trên hệ ton về mã thông báo trên quý. Nếu mọi người tương tác trên hệ ton nhiều về có nhiều mã thông báo trên hệ ton thì anh em sẽ nhận được nhiều token. Token ở đây. Ngoài ra thì các bạn có thể kiếm thêm token bằng cách là mời bạn bè làm các nhiệm vụ bên phòng một task này. Mọi người mời bạn bè càng nhiều thì mọi người sẽ kiếm được nhiều mã thông báo nha. Mình sẽ update nếu có thông tin thêm nha.